Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc anh chị em tuần mới nhiều năng lượng và tràn ngập may mắn. Tiếp tục trong series các món điểm xúm mà em Linh giới thiệu với mọi người. Hôm nay em Linh sẽ làm há cảo, vẫn sử dụng nhân tôm thủy tinh nha mọi người. Với há cảo thì thành phần tôm là chính, nhưng để nhân mượt hơn thì em Linh dùng thêm mỡ heo. Mời mọi người cùng vào bếp làm món này với em Linh nha. Phần nhân ở đây của mình thì sẽ có 50g mỡ heo và 350g tôm. Tôm là tôm thủy tinh, mình đã làm sẵn rồi. Về phần cách làm tôm thủy tinh, em Linh có một video làm riêng phần tôm thủy tinh rồi. Mọi người tham khảo trên phần nội dung mô tả nha. Tôm thủy tinh làm không khó, chỉ hơi mất thời gian nên em Linh đã làm trước. Tôm này đặc biệt để làm há cảo hoặc là làm các cái nhân điểm xúm khác, bắt buộc tôm của mình phải ráo nha, thì mình làm nhân của mình nó mới ngon được ha, và không bị ra nước. Đặc biệt là phải là tôm thủy tinh nha mọi người, thì hương vị phần nhân điểm xúm của mình nó mới giống với nhà hàng được và ăn sẽ ngon hơn. Bây giờ thì mình sẽ cắt mỡ heo. Ở đây thì mình sẽ cắt mỡ heo trước. Mỡ heo thì mình đã rửa sạch và để vào ngăn đá tủ lạnh để cho phần mỡ của mình nó dễ cắt hơn. Mỡ này thì mình sẽ cắt hạt lựu, cắt càng nhỏ càng tốt ha. Mỡ sau khi mình cắt xong mình sẽ bỏ qua một cái chén nha, để tí nữa mình trộn nhân ha. Mỡ sau khi cắt xong thì mình sẽ làm đến tôm nha. Tôm thì mình sẽ đập dập đầu như thế này, sau đó mình sẽ cắt nhỏ ra ha, cắt như cắt hạt lựu vậy. Rồi và mình sẽ làm đến khi hết tôm luôn. Mình sẽ băm sơ lại. Rồi mình sẽ cho vào một cái tô hơi to một tí xíu. Sau khi tôm của mình đã băm ra rồi mình sẽ cho mỡ vào luôn. Mình sẽ ướp vào cái phần nhân này của mình nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột nêm, thêm một ít tiêu cho cái phần nhân của mình nó thơm hơn. Phần nhân này của mình không thể thiếu đó là dầu mè nha. Dầu mè thì sẽ giúp cho cái phần nhân của mình nó được thơm hơn. Mình sẽ cho hẳn vào đây một muỗng canh dầu mè. Mình sẽ dùng bao tay để quết đều cái phần nhân này. Mình sẽ quết một chiều thôi. Hầu như các cái món điểm xúm thì đều làm bằng nhân tôm thủy tinh này nha mọi người. Đặc biệt ở các cái nhà hàng là chuyên làm tôm thủy tinh này để làm điểm xúm luôn. Và đặc biệt là cái phần tôm của mình phải để cho thật ráo nha. Thì khi mình làm điểm xúm á, cái nhân của mình nó sẽ không bị ướt. Mình sẽ quết cho nó dẻo luôn. Rồi và mình sẽ bọc ráp phút lại và để trong ngăn mát tủ lạnh ha. Rồi mình sẽ để vào ngăn mát tủ lạnh nha. Trong khi chờ nhân, mình sẽ làm vỏ há cảo. Nguyên liệu để làm vỏ há cảo, mình có 100g bột tàn mì, 60g bột năng. 60g này mình sẽ chia làm đôi, mỗi chén là 30g, và 210ml nước lọc. Bây giờ thì mình sẽ trộn bột. Ở đây mình sẽ dùng bột tàn mì. Nếu như mọi người không tìm mua được bột tàn mì á, thì mình có thể dùng bột há cảo cũng được. Nếu như mà mình xài bột há cảo thì mình sẽ không cần dùng đến bột năng, tại vì trong bột há cảo thì đã có sẵn bột năng rồi. Bột tàn mì này mình mua của Sang Ký nha. Mình sẽ rây bột tàn mì ha. Và mình sẽ cho vào đây 30g bột năng luôn. Mình sẽ rây chung luôn ha. Mình rây bột để cho bột mịn và không bị lợn cợn. Bột sau khi rây xong thì mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê đường. Bây giờ thì em Linh sẽ đem đi nấu nước sôi. Trước khi nấu nước sôi, ở đây mình sẽ chuẩn bị một cái cây cán bột như thế này để tí nữa mình trộn bột ha. Còn cái khăn này thì mình sẽ ủ bột. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành đi luộc nước. Mình sẽ cho nước vào đây ha. Nước thì hồi nãy mình đã đông rồi nha. Mình sẽ bật bếp nấu sôi. Rồi và nước sôi vàng như thế này rồi thì mình sẽ tắt bếp và cho qua thau bột luôn nha. Mình sẽ đổ trực tiếp vô luôn. Sau đó mình sẽ khuấy liên tục cái phần bột này. Rồi sau khi mình đã trộn bột đều rồi thì mình sẽ ủ qua một cái khăn nha. Okay. Mình sẽ ủ khăn trong vòng 5 phút ha. Ủ được 5 phút rồi thì mình sẽ lấy bột ra. Mình sẽ dùng một cái cây cạo bột xuống ha. Mình sẽ cạo cái lớp bột này xuống để cho cái lượng bột của mình nó vừa đủ. Tranh thủ bột còn nóng, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng tanh dầu ô liu hoặc là nửa muỗng tanh mỡ heo. Trộn sơ bột với dầu.
Rồi tranh thủ bột còn nóng thì mình sẽ cho cái phần bột năng vào luôn nha. Phần bột năng còn lại mình cho vào luôn. Rồi mình sẽ nhồi bột. Mình dùng miếng cắt bột cạo hết bột trong thau để nhồi tiếp. Rồi mình sẽ cho lên đánh nhào bột để nhào cho nó dễ. Mình kéo bột ra mà nó dẻo, không bị đứt như thế này là được. Còn nếu bột đứt hoặc là bị nứt là lúc mình nấu nước sôi đổ vào bột là không đạt nha. Mình lăn bột dài đều để chia thành 3 phần. Tổng lượng bột là khoảng 360g. Mình chia làm 3 đoạn thì mỗi đoạn khoảng tầm 120g nha. Mình sẽ ủ lại hai cục bột này để khi phần bột này mình chưa lăn tới thì bột của mình nó sẽ không bị khô. Rồi cục này mình sẽ lăn dài thành 20 cm. Rồi, sau đó mình sẽ chia đôi. Sau đó lại chia làm 5. Rồi chia làm 5 cục. Phần nào mình chưa làm tới thì mình có thể ủ lên như vậy ha, cho bột mình nó không bị khô nha. Rồi phần này mình cũng chia làm 5 luôn. Rồi, mình chia ra 5 cục như thế này. Rồi mình sẽ ép ha. Mình có thể bỏ tí xíu bột năng ha, để cho cái phần bột của mình nó không có bị dính. Không có bỏ nhiều quá ha. Bỏ nhiều quá thì cái bột của mình nó sẽ bị dai á. Rồi sau đó thì mình sẽ dùng một cái gì đó nó hơi tròn tròn một tí xíu để mình ịn bột nha. Rồi mình sẽ dai như thế này. Mình sẽ xoay qua xoay lại như thế này. Vỏ bánh càng mỏng thì bánh càng ngon nha mọi người. Càng mỏng càng tốt ha. Đây, vỏ bánh mỏng như thế này là được. Mình cho qua dĩa và cũng ủ khăn để không bị khô bột. Tiếp tục với những cái còn lại. Mình cứ làm hết 10 cái, lại tiếp tục lấy ra một cục bột lúc nãy, chia cắt thành 10 phần bằng nhau, lại tiếp tục nhấn thành 10 cái vỏ bánh. Ở đây mình sẽ làm 30 cái. Mình lấy nhân trong tủ lạnh ra và sẽ gói nhân. Nếu mới gói, anh chị em mình có thể cho ít nhân để tí cho dễ gói. Mình tạo thành 2 nếp gấp. Sau đó ép lại với nhau, tiếp tục tạo một nếp gấp. Sau đó ép lại, cứ tiếp tục cho đến hết. Gấp 4 đến 5 lần nếp gấp là được. Sau khi gói xong mình sẽ đi hấp. Mình cho giấy nến vào sẵn hấp để đáy bánh của mình không bị dính. Sau đó xếp há cảo vào sẵn. Mình đừng xếp quá sát nhau thì khi hấp sẽ bị dính với nhau nha. Một sẵn này thì mình hấp được 15 cái. Em nên chia thành 2 lần hấp. Nếu muốn để bữa sau thì mình cũng hấp xong mới bảo quản ngăn đông tủ lạnh. Muốn ăn thì mình sẽ đem ra hấp lại nhưng sẽ không còn ngon bằng lần hấp đầu tiên. Mình chuẩn bị sẵn một nồi nước sôi. Cho sẵn vào hấp. Chỉ cần hấp 5 phút là lấy ra được rồi. Trong khi chờ hấp, em Linh sẽ chuẩn bị nước chấm ăn kèm. Mình sẽ cho một ít nước tương và giấm tiều. Thêm một ít sa tế đặc biệt do em Linh tự làm. Sau 5 phút thì mình tắt bếp và cho sẵn ra nha. Một cái há cảo ngon là vỏ phải mỏng nha mọi người. Vỏ dày ăn sẽ bị quá dai và không còn ngon. Và khi hấp xong vỏ bánh không bị rách là chuẩn bài nha mọi người. Phần nhân mình dùng tôm thủy tinh là rất ngon rồi. Không thể thiếu được là nước chấm sa tế đặc biệt, tạo nên hương vị đặc trưng của món hoa. Há cảo dễ làm, ăn bữa nào cũng được, nhà nào cũng có thể ăn được nha. Chỉ cần bỏ ra một chút thời gian, mọi người hãy vào bếp cùng làm há cảo cho cả nhà ăn nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video của em Linh.
Hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau.